chào bạn. Những tâm hồn đang mệt mỏi giữa dòng đời ngược xuôi. Bạn có bao giờ cảm thấy đôi vai mình trĩu nặng, dù trên lưng chẳng gánh gồng bất cứ vật chất nào? Bạn có bao giờ nằm xuống sau một ngày dài, nhưng tâm trí vẫn quay cuồng trong những dòng suy nghĩ không hồi kết? Chúng ta sống trong một thời đại mà ai cũng dạy ta cách để có thêm, nhưng lại rất ít người chỉ ta cách để buông xuống. Hôm nay, tại Tâm An Phật Ngôn, chúng tôi muốn mời bạn dừng lại một chút, đặt hết những lo toan sang một bên, để cùng chiêm nghiệm về một chiếc cốc nước đơn sơ, một hình ảnh ẩn dụ có thể cứu chuộc linh hồn bạn khỏi những cơn bão lòng. Hãy cùng chúng tôi học cách để đôi tay được nghỉ ngơi và trái tim được tự do. Nội dung chính: nỗi đau của sự cố chấp và hạnh phúc của sự buông xả. Hãy tưởng tượng tôi đang cầm trên tay một chiếc cốc thủy tinh chứa đầy nước. Nếu tôi hỏi bạn, chiếc cốc này nặng bao nhiêu? Chắc hẳn bạn sẽ nghĩ đến vài trăm gam. Nhưng trong thế giới của tâm linh và cảm xúc, trọng lượng của nó không nằm ở những con số. Nếu tôi cầm nó trong 1 phút, tôi thấy nó nhẹ nhàng. Nếu tôi cầm nó 1 giờ, tay tôi bắt đầu run và mỏi. Nhưng nếu tôi cố chấp cầm nó suốt cả một ngày dài, cánh tay tôi sẽ hoàn toàn tê liệt. Chiếc cốc nước không hề nặng thêm, nhưng chính thời gian ta nắm giữ nó đã biến nó thành một khối đá khổng lồ. Những tổn thương, những lời chỉ trích, những thất bại trong quá khứ, chúng ta đang cầm chúng bao lâu rồi? 1 giờ, 1 ngày hay 10 năm? Bạn đau đớn không phải vì nỗi đau đó quá lớn, mà vì bạn đã quên mất cách đặt nó xuống bàn. Trong tâm lý học Phật giáo, có 5 loại độc tố được gọi là ngũ triền cái hoặc ngũ độc. Chúng chính là những chất chì vô hình đổ thêm trọng lượng vào chiếc cốc tâm hồn, khiến cánh tay bạn tê dại và trái tim bạn kiệt quệ. Hãy cùng Tâm An Phật Ngôn bóc tách từng loại độc tố này để nhận diện và chuyển hóa chúng. 1. Tham. Sự tham cầu và dính mắc. Độc tố đầu tiên chính là tham. Đây là sợi dây xích vô hình buộc chặt đôi tay bạn vào chiếc cốc. Tại sao nó nặng? Tham không chỉ là tham tiền bạc, danh vọng, mà còn là tham sự công nhận, tham sự hoàn hảo, và thậm chí là tham cả sự sở hữu người khác. Khi bạn tham, bạn luôn cảm thấy chiếc cốc mình đang cầm là chưa đủ. Bạn muốn đổ thêm vào đó sự thành công của người khác, sự ngưỡng mộ của đám đông. Hệ lụy: càng muốn nhiều, chiếc cốc càng to ra và nước bên trong càng nặng. Bạn không thể đặt cốc xuống vì sợ rằng nếu buông tay, bạn sẽ trắng tay. Chính sự dính mắc này khiến bạn trở thành nô lệ cho những gì mình đang nắm giữ. 2. Sân. Sự giận dữ và đố kỵ. Nếu tham là chất keo dính, thì sân là ngọn lửa đốt cháy bàn tay đang cầm cốc. Tại sao nó nặng? Khi bạn giận một ai đó, bạn giống như người đang cầm một hòn than nóng đỏ định ném vào người khác, nhưng chính tay bạn mới là người bị bỏng trước. Sự giận dữ, oán hận và đố kỵ làm nước trong cốc sôi sục. Bạn giữ chiếc cốc nước này không phải vì yêu nó, mà vì bạn muốn dùng nó để trả thù hoặc chứng minh mình đúng. Hệ lụy: sự nóng nảy làm tiêu tán năng lượng cực kỳ nhanh.
Một phút giận dữ có thể khiến cánh tay bạn mỏi nhừ bằng cả một ngày làm việc bình thường. Sân hận chính là loại độc tố làm bạn kiệt sức nhanh nhất. 3. Si sự u mê và thiếu tỉnh thức. Si chính là lớp sương mù dày đặc bao phủ chiếc cốc, khiến bạn không biết mình đang cầm cái gì và tại sao lại phải cầm nó, tại sao nó nặng. Độc tố này khiến bạn lầm tưởng rằng chiếc cốc nước nặng nề này chính là bản ngã của mình. Bạn không nhận ra rằng mình có quyền đặt nó xuống. Bạn cứ thế vác nó đi từ năm này qua tháng nọ một cách vô định, vì bạn si mê, lầm tưởng rằng khổ đau là định mệnh không thể thay đổi. Hệ lụy: thiếu trí tuệ. S khiến bạn lặp đi lặp lại một sai lầm, cầm một thứ gây đau đớn nhưng lại hy vọng sẽ tìm thấy hạnh phúc từ nó. 4. Mạn, sự kiêu mạn và cái tôi quá lớn. Mạn chính là chiếc cốc nước được đúc bằng gang thép nặng trịch của lòng tự mãn. Tại sao nó nặng? Khi cái tôi quá lớn, bạn không cho phép mình yếu đuối, không cho phép mình thừa nhận thất bại. Bạn cầm chiếc cốc nước nặng nề chỉ để chứng tỏ với thế giới rằng tôi vẫn ổn, tôi rất mạnh mẽ. Bạn sợ rằng nếu đặt cốc xuống, người khác sẽ coi thường bạn. Hệ lụy: bạn gồng mình lên để giữ thể diện, cái vỏ của chiếc cốc, nhưng bên trong thì vụn vỡ. Sự kiêu mạn ngăn cản bạn tìm kiếm sự giúp đỡ và ngăn cản sự tha thứ len lỏi vào tâm hồn. 5. Nghi sự, hoài nghi và bất an. Độc tố cuối cùng là nghi. Sự rung lắc dữ dội khiến nước trong cốc không bao giờ lặng sóng. Tại sao nó nặng? Bạn hoài nghi về con đường mình đi, hoài nghi lòng tốt của người khác và hoài nghi cả khả năng chữa lành của chính mình. Liệu buông bỏ có thực sự hạnh phúc? Liệu mình có làm được không? Những câu hỏi này tạo ra một áp lực tâm lý cực lớn. Hệ lụy: sự bất an khiến tâm trí bạn luôn trong trạng thái phòng thủ. Bạn cầm chiếc cốc nước nhưng tay run rẩy, khiến năng lượng bị rò rỉ, và tâm hồn luôn bất ổn, lo âu. Lời kết cho phần phân tích: 5 loại độc tố này không ở đâu xa. Chúng nằm ngay trong dòng suy nghĩ của chúng ta mỗi ngày. Khi bạn nhận diện được mình đang nặng lòng vì chất tham đang trỗi dậy, hay mình mỏi mệt vì ngọn lửa sân đang đốt cháy cánh tay, đó là lúc bạn bắt đầu có quyền kiểm soát. Đặt chiếc cốc xuống không phải là một hành động cơ bắp, mà là một quyết định của trí tuệ. Khi bạn thanh lọc được tham, sân, si, mạn, nghi, thì dù trong cốc có nước hay không, đôi tay bạn vẫn sẽ nhẹ nhàng, thanh thoát và tự do. Một vị thiền sư từng nói, nếu bạn muốn thưởng thức hương vị trà mới, trước tiên bạn phải đổ đi nước cũ trong cốc. Tâm hồn chúng ta cũng vậy. Chúng ta chất đầy vào đó những định kiến, những kỳ vọng quá cao vào bản thân và cả những nỗi hận thù cũ kỹ. Khi chiếc cốc tâm hồn đã đầy đặn những tiêu cực, thì dù hạnh phúc có gõ cửa, dù vẻ đẹp của một nhành hoa hay một buổi hoàng hôn có hiện ra trước mắt, bạn cũng chẳng còn chỗ để đón nhận. Buông bỏ không phải là mất đi, mà là tạo ra không gian cho những điều tốt đẹp hơn được bắt đầu.
Nỗi sợ lớn nhất của con người là sự trống rỗng. Chúng ta lầm tưởng rằng những gì mình đang nắm giữ, kể cả nỗi đau, chính là bản sắc của mình. Tôi là người bị phản bội, tôi là kẻ thất bại. Chúng ta mặc những chiếc áo giáp gai góc đó vì sợ rằng nếu cởi bỏ chúng ra, mình sẽ chẳng còn là ai cả. Nhưng bạn ơi, bạn không phải là nỗi đau của bạn. Bạn không phải là những gì người khác nói về bạn. Bạn là bầu trời xanh bao la, còn nỗi đau chỉ là những đám mây đen đi ngang qua. Mây có thể che khuất mặt trời, nhưng mây không bao giờ là mặt trời. Buông bỏ trong Phật giáo không phải là từ bỏ trách nhiệm, không phải là sống vô cảm. Buông bỏ là học cách sống trong đời, nhưng không dính mắc vào đời. Tha thứ cho chính mình. Đây là chiếc cốc nặng nhất. Hãy bao dung cho những vụng về của bản thân trong quá khứ. Bạn của ngày hôm đó đã làm hết sức với những gì bạn có lúc đó rồi. Chấp nhận sự vô thường. Mọi thứ đến rồi đi như hơi thở. Khi bạn hiểu rằng không có gì là mãi mãi, bạn sẽ không còn cố sức nắm giữ những thứ vốn dĩ phải rời đi. Trở về với hiện tại. Mỗi khi tâm trí định cầm cốc nước lo âu lên, hãy hít một hơi thật sâu và tự nhủ: ngay lúc này tôi đang bình an. Bạn thân mến, sau khi nghe xong những lời này, bạn cảm thấy chiếc cốc nước trong lòng mình đã nhẹ đi chút nào chưa? Đêm nay, khi bóng tối bao trùm và mọi âm thanh đều im lặng, hãy thử thực hành một bài tập nhỏ. Hãy tưởng tượng bạn đang đặt tất cả những muộn phiền của ngày hôm nay vào một chiếc cốc và nhẹ nhàng đặt nó xuống cạnh giường. Bạn không cần phải mang nó vào giấc ngủ. Hãy để đôi tay mình được thảnh thơi, để trái tim mình được nhịp đập tự nhiên, không gánh nặng. Cảm ơn bạn đã lắng nghe và chia sẻ những phút giây này cùng Tâm An Phật Ngôn. Nếu bạn thấy trái tim mình được sưởi ấm, hãy lan tỏa thông điệp này đến những người cũng đang mệt mỏi ngoài kia. Chúc bạn một đêm ngon giấc trong sự bảo bọc của bình an và ánh sáng trí tuệ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.